Kính chào quý vị và các bạn, sau đây là thông tin dự báo thời tiết tại Lâm Đồng đêm nay ngày mai. Thưa quý vị, trong 24 giờ tới, thời tiết chủ yếu có mưa dông tại hầu khắp các khu vực. Cụ thể, tại các phường trung tâm Đà Lạt, nhiều mây, đêm và sáng sớm mai trời lạnh, ngày nắng yếu, chiều và chiều tối có mưa rào rải rác, với nhiệt độ từ 14 đến 27 độ, độ ẩm trung bình từ 75 đến 85%. Khu vực ven biển Lâm Đồng, các phường Hàm Thắng, Bình Thuận, Phan Thiết, Tiến Thành, gió mạnh cấp 2, cấp 3, nhiều mây, đa phần đêm không mưa, ngày nắng, nhiệt độ dao động từ 23 đến 33 độ, độ ẩm trung bình từ 75 đến 85%. Chuyển sang khu vực Chư Rút, Crono, đến Nam Đông, Quảng Phú, đêm và sáng sớm mai trời mưa nhỏ, ngày nắng yếu, chiều tối mưa rào nhẹ, nhiệt độ dao động trong mức từ 20 đến 32 độ. Thời tiết vùng biển Lâm Đồng bao gồm đặc khu Phú Quý, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, độ cao sóng trung bình từ 0,5 đến 1 mét, biển bình thường. Thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm mùa khô, nắng đẹp, thác Mây Bay nằm trên địa bàn xã La Dạ vẫn là một địa điểm nhiều khách du lịch tìm đến để tận hưởng được thiên nhiên tươi đẹp, khung cảnh thơ mộng, không khí trong lành, nguồn nước sạch từ mạch ngầm của hàng triệu cây rừng. Với quang cảnh thiên nhiên, địa hình khí hậu và tiềm năng như hiện nay, thì vùng đất La Dạ hứa hẹn sẽ trở thành một điểm du lịch đáng để trải nghiệm trong tương lai gần nhất. Phần cuối của bản tin là thông tin nhiệt độ các khu vực cụ thể trên địa bàn. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Kính chào và hẹn gặp lại.